Chào mọi người. Nãy giờ tục tưởng là con cóc. Đây là con ếch. Nãy là tay cóc nó rồi đến con cóc rồi vẫn có lòi xuống luôn. Chết chớp mắt nữa. Rồi anh em thấy vui thì đăng ký ủng hộ cho mình. Có động lực làm clip khác. Cảm ơn mọi người. Rồi tiếp tục ăn ếch khô luôn. Vừa đồng bó. Đã quá. Cái này phải không? Rồi lần đi tiếp coi. Sao giống cóc quá không? Rồi mập rồi. Mập là chịu à. Ô đủ té. Tào lao. Nhái. Chơi mày luôn. Chào mọi người nè, đi với cô mình gặp cảnh này ếch mà tưởng nó con cóc. Ngồi cái kiểu xuống á. Rồi kiểu như ta đây không thấy nó à. Trốn gì đặt chúng trốn. Thấy thích thì ủng hộ anh em. Quay bằng điện thoại cũng hơi màu quá, anh em xem muốn thông cảm. Bắt ếch khô mệt quá anh em ơi. Cậu thấy bà cậu nước không có rừng nè. Ếch khô cực mệt gần chết. Quay bằng điện thoại này ban đêm. Ếch gì cái đít đoạn liễu chắc họ mà nước mặn ốm. Đã đời ở đây ba cái con ấy quá trời. Chi im dữ vậy. Kêu rồi một con. Hết rồi. Ếch khô phải thấy. Lại rồi tới mới quay được. Chứ khi rồi trước khi không thấy nó rồi bắt đầu mất dấu. Dễ mất dấu đi lắm. Quá trời mấy con gì nó lư nó đậu hô hết biết luôn. Bắt lầm đi muốn chết.